Bây giờ mình sẽ bắt đầu tiếp với phần siêu âm khớp gối ạ. Okay, welcome back after lunch. Chào mừng các bạn quay lại sau bữa ăn trưa. So this afternoon session, we're just going to talk about ultrasound of the knee and what we can expect to see in that area. Mình sẽ đề cập đến những vấn đề, những cấu trúc nào mà mình mong đợi trên siêu âm khớp gối này. So in Australia, we're actually finding that our ultrasound examinations of the knee are starting to become less frequent due to a lot of our patients having MRIs. Ở Úc thì cái siêu âm ngày càng trở nên phổ biến hơn là MRI đối với cái vùng khớp gối. But even so, ultrasound still has a lot to offer in terms of what we can see with ultrasound. Cho dù là MRI có thể cho chúng ta thấy được nhiều cấu trúc hơn. So the main advantages of ultrasound is that it's quick, it's cheap, it's very well tolerated, and once again we're able to use the dynamic assessment to figure out if there's any structural changes that are hampering the dynamic function of the knee. Lợi ích của siêu âm là rẻ tiền và làm nhanh chóng, không có chống chỉ định, được phân giải cao và có thể đánh giá bài học chức năng của cái vùng này. So when looking at the knee, it's much easier just to break it down into compartments. Vùng khớp gối thì để dễ dàng trong siêu âm mình sẽ chia nó thành những cái khoang trước, khoang trong, khoang sau, khoang ngoài. So in the anterior compartment, we're looking at the suprapatellar region, the juxtapatellar region, and also the infrapatellar region. Mình sẽ chia cái khoang trước là thành vùng trên bánh chè, vùng cạnh bánh chè và vùng dưới bánh chè. So, just some anatomy slides. So, once again, we're looking at the suprapatellar area with the quadriceps and the infrapatellar area with the patellar tendon. Cái vùng trên bánh chè là tập trung vào gân cơ tứ đầu đùi, vùng dưới bánh chè tập trung vào cái dây chằng bánh chè. And around the knee there are multiple bursae. So the most common bursae occur in these areas here. Xung quanh cái bánh chè này thì có rất là nhiều cái bao bọc dịch trên bánh chè, dưới bánh chè. So to examine the anterior compartment of the knee, it's quite simple. I just get the patient laying on the bed and I place their knee in a slightly flexed position. Mình yêu cầu bệnh nhân nằm trên giường, đầu gối gấp lại. And then using the linear transducer in the longitudinal plane, we're able to look at the patellar tendon in its entirety. Mình khảo sát mặt cắt dọc của vùng dưới bánh chè, sẽ thấy được dây chằng bánh chè. In this position, the patellar tendon is under strain. So sometimes when you put the tendon under strain, you can obliterate small vessels. Ở đây thì có cái bệnh lý là giãn dây chằng bánh chè. Ở nơi này mình sẽ thấy có tăng sinh mạch máu. So I also scan the knee in a fully extended position as well. Mình cũng có thể khảo sát được cái sự duỗi gân gối, cái tác động lên dây chằng bánh chè. Looking at the suprapatellar recess, once again, just with the transducer in the longitudinal plane. Mình khảo sát vùng trên bánh chè, di chuyển đầu giờ cắt dọc. And we've got the quadriceps tendon coming up here onto the patella. Mình sẽ thấy cái gân cơ tứ đầu đùi bám vào cái xương bánh chè. And it's very common to get enthesophytes or tractional insertional enthesophytes on the patella at this location. Mình khảo sát vào cái vị trí điểm bám của gân cơ tứ đầu đùi vào cái xương bánh chè và có viêm hay có rách. And this is the location where we look for joint effusion. So there's also a fat pad that occurs just here, so the deep infrapatellar fat pad. So just be careful not to think that that's an abnormal structure. Ở đây vùng trên bánh chè thì có cái nắp hoặc dịch trên xương bánh chè chứa dịch, và để ý là có cái lớp mỡ ở trước với đầu dưới xương đùi thì đừng có làm lẫn đó là có cái bất thường. So some common pathology that we see in the anterior compartment includes tendinosis, tears, bursitis, and we can also see some bony changes within the patella as well. Những cái bệnh lý ở khoang trước này cũng có như là viêm cơ đầu đùi, tắc gân cơ tứ đầu đùi, viêm bao bọc dịch và những cái bất thường về xương bánh chè.
So this is an image of a prepatellar bursitis. So this is the patella in this location, the patella tendon here coming down onto the tibia. Ở đây là một cái vi bao hoạt dịch trước bánh chè, ở trên ở bên trái là xương bánh chè, ở dưới là đồi củ chày. And you can see that there's quite marked swelling of this prepatellar bursa with heterogeneous changes, and it's very common to also see increased vascularity in this area as well. Ở đây là có một cái khối chán chỗ phản âm kém không đồng nhất ở trong vùng trước bánh chè. Sometimes this patellar bursa can be quite simple in nature, so it's just got purely fluid in it, but other times it just appears as this very heterogeneous soft tissue swelling. Đôi khi mình có thể thấy cái vùng này là có phản âm kém đồng nhất của dạng dịch, này đôi khi có thể thấy giống như thế này là phản âm kém không đồng nhất. So this is a case of patellar tendinosis or jumper's knee. Cái bệnh lý mà viêm gân bánh chè ở ngay điểm bám vào xương bánh chè được đặt tên riêng đó là jumper knee. And traditionally this affects younger, more athletic people, so young sports people. Thường gặp bệnh này là thường gặp ở các vận động viên trẻ tuổi. And what happens is you get tendinosis of the proximal patellar tendon as it inserts onto the patella. Cái vị trí thường gặp nhất là nơi đầu nguyên ủy của dây chằng bánh chè bám vào xương bánh chè. So if this is goes untreated or it becomes chronic, you start getting mucinous degeneration within the tendon as well. Nếu như mà mình không có điều trị hoặc là bệnh lý mãn tính thì cái vị trí này, cái gân cơ sẽ thoái hóa nhầy. And using Karma Doppler, we're able to see that there's quite a lot of vascularity in that area as well. Và mình cũng thấy nó tăng sinh mạch máu rất nhiều. When we're looking at Karma Doppler in the patellar tendon, it's important to have the knee extended so the tendon is not under strain, so we're able to see these vessels much more clearly. Mình yêu cầu bệnh nhân duỗi gối ra thì khi làm siêu âm thì mình sẽ thấy rõ được cái sự tăng sinh mạch máu này hơn. This is a transverse view of the patellar tendon, and patellar tendinosis occurs in the mid portion of the tendon in the deep fibers. Cái này là tình trạng viêm cơ cái dây chằng bánh chè này xảy ra ở phần vai giữa. So this is a patient that presented following, just had a sore knee, very localized sore knee. Đây là một bệnh nhân có cái điểm đau rất là khu trú. And they could only remember a little bit of trauma, but it was quite trivial in nature. Họ nhớ thoáng qua là về có một cái chấn thương trước đó nhẹ thôi. So the clinical diagnosis was that they had patellar tendinosis. But if you look at this patellar tendon, it looks quite normal. Về lâm sàng thì chẩn đoán đây là viêm dây chằng bánh chè, nhưng mà khi siêu âm mình thấy dây chằng bánh chè bình thường. So this is where it's very important to actually get the patient to point with one finger where they're sorest. Rất quan trọng là mình yêu cầu bệnh nhân dùng một ngón tay chỉ nơi là cái điểm đau cụ thể. So this patient was able to identify on the medial patellar retinaculum a very focal point of pain, and what that correlated to was this little hypoechoic structure just penetrating in through the retinaculum. Và bệnh nhân đã chỉ ở cái điểm đau ở mặt trong xương bánh chè, nơi mà có cái siêu âm á, mình thấy có cái ổ phản âm kém. And when I pushed on this lump, they got shooting pain all around the medial retinaculum. So this ended up being a small post-traumatic neuroma of the medial retinaculum. Khi mà mình nhấn cái tay vào thì bệnh nhân đau chói lên. Đây là cái điểm của tạo thành một cái u kinh sau chấn thương. This was another patient who presented once again with a focal lump and pain on the medial patellar retinaculum. Đây là một bệnh nhân khác cũng có một điểm đau ở mặt trong của bánh chè, nơi mà mặt giữa bánh chè trong. And you can see here that there's a hypoechoic defect. So the retinaculum goes across the top here, and there's a defect here. Đây là mặt giữa bánh chè trong thì có một cái ổ giảm đậm độ, giảm âm. And just with probe movement, I was able to push this in and out. So what this is, it's actually a defect in the medial retinaculum with herniation of Hoffer's fat pad up in through that hernia. Và khi mình ấn đầu dò thì thấy có một cái khối này nó di chuyển đi vô trong và ra ngoài,
Đây là một trường hợp thoát vị đường mỡ hốc pha đi qua cái chỗ khuyết của mạch giữa bánh chè trong. So once again, this demonstrates the importance of getting the patient to show you exactly where they're sore and also using the dynamic functions of ultrasound. Điều này minh chứng cho rằng là rất là quan trọng khi yêu cầu bệnh nhân chỉ chính xác cái điểm đau và mình kết hợp với cái nghiệm pháp động để khảo sát bệnh lý. This is a patient who presented with a knee effusion. So you can see here that there's quite a large collection of fluid in the suprapatellar recess. Đây là một bệnh nhân khác thì chúng ta thấy là có một cái tụ dịch rất là nhiều ở trên cái ngách trên xương bánh chè. And you can see here that it's around about 7.5 centimeters in length. Cái kích thước của cái ổ tụ dịch này là 7 cm. So a joint effusion is very non-specific. It can be the cause of knee pain, but the causes for that are many and varied. So we need to try and narrow down the list of diagnoses. Cái hình ảnh ổ tụ dịch của nách trên xương bánh chè này thì rất thường gặp và nó không đặc hiệu cho bệnh lý nào hết, cho nên chúng ta phải cố gắng thu hẹp cái chẩn đoán lại. And this is that prefemoral fat pad just in here again. So it's important not to mistake that, which is a normal structure, for a bit of synovitis. Một lần nữa, đây là hình ảnh của cái giường mỡ trước xương bánh chè và đừng có làm lẫn nó với tình trạng bệnh lý. So this is that fat pad just in transverse plane. So sometimes you can see a little bit of vascularity in there as well. Đây là cái hình ảnh của giường mỡ trước xương bánh chè, trước xương đùi cắt ngang và đôi khi nó có tăng sinh mạch máu nhẹ. Another common anterior knee pathology is quadriceps tendinosis. Bệnh lý thường gặp ở vùng này thì là viêm cơ tứ đầu đùi. And the tendinosis has the same appearances as any other tendinosis in the body. You get thickening of the tendon, it becomes decreased in echogenicity, and you can have increase in vascularity. Cũng giống như những gân cơ khác trong cơ thể, khi có tình trạng viêm cơ xảy ra thì sẽ có tăng cái đường kính, giảm phản âm và tăng sinh mạch máu. So quadriceps tendinosis is far less common than patella tendinosis. Cái bệnh viêm gân tứ đầu đùi này sẽ ít gặp hơn là dây chằng bánh chè. The other thing that can commonly occur is you get little tractional enthesophytes, just where that patella tendon inserts onto the quad tendon inserts onto the patella, and they can be focally tender at that site as well. Khi mình khai cái điểm đau ngay chỗ cái trên xương bánh chè này, mình sẽ tập trung vào trực tiếp vùng gân. The other thing that we commonly see in the quadriceps are tears within the muscle belly. Đây là tình trạng, đây là một trường hợp cái rách cái gân cơ tứ đầu đùi ngay chỗ bụng cơ. So the quadriceps are made up of the four muscles in the anterior thigh. Of that, it's more common to get a tear of the rectus femoris. Cái cơ này thì được hợp bởi 4 cái gân cơ và cái cơ thường bị nhất đó là cơ thẳng đùi. And you can see here that this muscle tear, you've got that nice fibula pattern, and then in here it just becomes heterogeneous and quite complex in nature. Thông thường nếu mà với cơ bình thường mình sẽ thấy các sợi cái dạng lông vũ ở đây, nhưng mà trường hợp này thì mình thấy một cái tổn thương phản âm không đồng nhất. And it's very common for quadriceps tendon or quadriceps muscle tears to occur in kicking athletes. So young boys playing soccer or young ladies playing soccer or running or kicking actions, it's very common to get this tear. Cái hình ảnh này xảy ra trên một cái thiếu niên nữ nhỏ trẻ mà đá banh, cho nên là xảy ra cái rách cái gân cơ này. So once again, using dynamic scanning, we're able to see. Sorry, it's not running. Just using the real-time looking at the tendon or at the muscle, you're able to see that there's quite a heterogeneous area there. So sometimes it's much easier to appreciate these tears just in dynamic scanning than just static imaging. Ở đây là một đánh giá động học của một tổn thương rách cơ rất là dễ. And with localized rectus femoris tears, in Australia we generally don't do much about them. We just let them heal conservatively. Và những cái trường hợp như này ở Úc thì chúng tôi điều trị bảo tồn.
This was a 21-year-old patient who had a lateral knee surgery of her knee. Đây là một bệnh nhân 25 tuổi. And she presented with sharp pain when she was weight bearing. Và cậu bé này có cái đau chói lên khi mà xách nặng. So this is the vastus lateralis muscle, and then coming down into the tendon here. And you can appreciate that there's no real normal-looking tendon fibers there. So this is marked tendinosis of the vastus lateralis. Đây là cái vùng của cơ rộng ngoài, thì mình thấy cái hình ảnh này nó không có giống như bao hoạt dịch và nó có cái phản âm kém, cho nên là đây là tình trạng của viêm của cơ rộng ngoài. So with these patients, sometimes we can do a cortisone injection just to see if we can settle down that irritation within that tendon, and then we commonly do physiotherapy or physical therapy to try and strengthen up that muscle. Với những cái trường hợp này thì mình sẽ khuyên bệnh nhân là làm một cái trị liệu. So if we move around to the medial compartment of the knee, this is where we look at the medial meniscus, the medial collateral ligament, and also the pes anserine. Tiếp theo mình sẽ khảo sát khoang trong, khảo sát lực sụn trên trong, di chằng bên trong và gân chân ngỗng. So the medial meniscus is just this fibrocartilage, and it's a little shock absorber that sits in between the two bones. Đây là một cấu trúc sụn sợi nằm trong bao khớp và nó nằm giữa hai cái phần xương. And with the ultrasound, it is a wedge shape, so it's much broader on the lateral aspect than what it is on the inside. Và nó là có hình trên, cho nên mình sẽ khảo sát được cái bề ngoài. And unfortunately, with ultrasound, we're really only able to see the superficial aspect of the meniscus. Thật sự là siêu âm thì chỉ nhìn thấy cái mặt ngoài, mặt nông của cái sụn trên. And for this reason, this is why a lot of patients in Australia are now having MRI of the knee, because you're able to assess that whole meniscus in one go. Vì lý do đó, cho nên đối với những cái tổn thương nghi ngờ về sụn trên, vì yêu cầu bệnh nhân làm MRI. So to examine the medial meniscus, once again, I just have the patient laying on the bed. Để siêu âm cái vùng trong thì là mình yêu cầu bệnh nhân nằm gối gập nhỏ ít. With their knee slightly flexed. Gối gấp nhãn. And you can see here, this is a normal appearing medial meniscus, so it's a triangular wedge-shaped structure. Đây là cấu trúc hình tam giác của sụn trên trong. And it's lying deep to the medial collateral ligaments that sit just over the top. Và cái sụn trên trong này nằm dưới của dây chằng bên trong. So next is the medial collateral ligament. There's actually two bands of it, a superficial band and a deep band. Thật sự thì dây chằng bên trong bao gồm hai phần nông và phần sâu. And it's around about 10 centimeters in length, so it's actually it extends a long way down into the tibia here. Chiều dài của nó khoảng 10 cm, cho nên nó sẽ kéo dài xuống cái phần của hành xương chày. So this is the image. So this is the proximal medial collateral ligament. So it's got a fairly broad footprint, and then you can see that normal structure, echogenic structure, fibular structure going over the top of the medial meniscus. Dây chằng bên trong thì có điểm bám vào cái lồi cầu trong của xương đùi đầu trên và băng qua ở phía trong của cái sụn trên trong. The pes anserine is made up of three different structures. So we've got gracilis, sartorius, and semitendinosus. Cái gân chân ngỗng thì bao gồm 3 gân hợp lại là gân cơ thon, gân cơ may và gân cơ bán gân. And it's quite common to get a bursitis just down in this distal aspect of the tendons. Và thường thì sẽ có một cái bao bọc dịch trên ở dưới cái gân chân ngỗng này. These occur more distal to the joint line. So typically these patients say that they've got pain on the medial aspect of the knee, but it's just below the joint line. Nếu mà bệnh nhân có than đau ở trong gối và là cái vùng đau nằm thấp hơn cái khe khớp gối thì mình sẽ nghĩ đến bệnh lý của gân chân ngỗng. So looking at the pathology within the medial compartment, we've got medial collateral ligament injury,
we can see bursitis within the pes encerine, and we're able to see parameniscal cysts. Bệnh lý của khoang trong thì bao gồm có những tổn thương dây chằng bên trong, viêm bao hoạt dịch gân chân ngỗng và những cái nang cạnh sụn trên. So you can see here, this is a patient who twisted their knee playing sport, and you can see here that this medial, or the proximal aspect of the medial collateral ligament is very thick. It's hypoechoic and it's starting to get a few little blood vessels in it. Đây là một cái trường hợp tổn thương dây chằng bên trong ở đầu gần, nó bám vào lồi cầu trong thì nó có phản âm kém và có giãn sinh mạch máu. So you can see here, this is just a very short segment of the normal appearing medial collateral ligament, but all of that area there has been strained. So that's a very high grade medial meniscal injury. Ở cái phần phản âm dày ở phía dưới đó là phần bình thường, phần còn bình thường của dây chằng bên trong. Như vậy thì cái ca này là có tổn thương nặng của cái đầu trên dây chằng bên trong. So the medial collateral ligament is most commonly injured when playing sport. Khi mà những người đi chơi thể thao á, thì thường có xảy ra cái chấn thương của dây chằng bên trong. And most of the tears occur in this more proximal location. Và cái đầu gần sẽ bị ảnh hưởng nhiều nhất. This was a patient who presented with a soft tissue mass deep to the pes encerine. Bệnh nhân này thì đến là vì có một cái khối ở trong cái gối. And you can see here that there's a large cystic mass here. Mình thấy, siêu âm thấy là có một cái khối dạng nang lớn. And sorry, the video clip's not working, but you could see that there was the tendon was flicking over the top when they were bending their knee. So this could either be a large parameniscal cyst that's coming out from the joint, or it's going to be a pes encerine bursa. Cái khối này thì lẽ ra mình sẽ thấy được những cái dây chằng nó bị chèn, những cái gân cơ dây chằng nó bị đẩy lên trên. Tuy nhiên mà mình không có xác định được cái gân cơ đó. Ngoài ra cũng đặt câu hỏi là coi đây có phải là cái nang cạnh sụn trên hay không. So generally, pes encerine bursa is more compressible. So when you push on it with the probe, it collapses. This one was quite tense and didn't change. So I'm thinking it's going to be more like a parameniscal cyst. Nếu như là viêm bao bọc dịch á, thì thường mình sử dụng biện pháp ép đầu giò thì cái bao bọc dịch thì nó sẽ giãn ra, nó co giãn thay đổi kích thước. Tuy nhiên ca này á, ổng ấn vô thì cái khối này nó rất là chắc, không thay đổi hình thái, cho nên ông nghĩ nhiều đến nang cạnh sụn trên. So this was a lady who came to me just recently. She was a school teacher, and one of the children ran into her in the playground. Đây là một cô giáo, thì có một học sinh chạy đến tông vào cô. And you can see here that there's quite a change in the ecotexture of the pes encerine as it comes down through here. Mình thấy có một khối phản âm kém kéo dài ở mặt trong của gối. So this patient initially presented query a deep vein thrombosis case. Cô giáo này thì cũng có một cái bệnh lý là huyết khối tĩnh mạch sâu. But because that was normal, I extended the examination to look at where the patient was sore. Nhiên là cái siêu âm thì bình thường, còn cái mình giờ quay lại tập trung vào cái khối này. And you can see that there's quite extensive fluid around the pes encerine tendons. And there's also quite a bit of hyperemia in that area as well. Cái khối này thì có cái tăng sinh mạch máu và có cái tụ dịch xung quanh. So because of the history and what we were seeing on the screen, we decided that this was a post-traumatic pes encerine bursitis. Kết hợp với triệu chứng lâm sàng, cho nên là chẩn đoán đây là một cái bao bọc dịch sâu xuất hiện sau chấn thương của vùng gân chân ngỗng. The other thing that we commonly see in the medial compartment is medial meniscus degeneration. Một bệnh lý khác có thể khảo sát được ở vùng trong gối là thoái hóa sụn trên. So you can see this is the joint in here, and you can see that there's osteophytic lipping all within the articular surfaces of the femur and the tibia. Mình có thể thấy những cái gai xương và những cái vỏ xương nó gập gấp vào nhau nhô lên. And instead of having that nice echogenic triangular shaped structure that we saw in the normal meniscus, you can see how it's all protruding out from the joint line. Và mình thấy cái hình thái là phản âm dày của sụn trên này đã bị đẩy về ra phía trong, vào trong do cái hẹp khe khớp.
So this is a very common finding in arthritis of the neck. Đây là hình ảnh rất thường gặp trong thoái hóa khớp trên siêu âm. Another common thing to see are meniscal tears, and commonly we'll get the development of a parameniscal cyst as well. Đây là một bệnh nhân có cái vết sụn trên và mình sẽ thấy được những cái nang cạnh sụn trên siêu âm. So this meniscal tear actually occurred in the posteromedial aspect of the joint, and you can see that there's fluid extending out through that degenerative meniscus. Mình sẽ thấy cái nang cạnh sụn trên này nằm ở cái mặt sau trong của khớp. And you can see here that there's quite a bit of degeneration occurring in there, and this patient was having pain when they flexed their knees. So what was happening with the flexion, this was getting caught and causing the patient's pain. Khi yêu cầu bệnh nhân gấp gối thì cái nang sụn trên này sẽ gây cho bệnh nhân đau nhiều hơn. And it's common that these things, they have like a one-way valve type mechanism. So fluid can get out from the joint through the defect in the meniscus into this cystic area, but it can't go back in the other way just because of that ball valve appearance. Khi bệnh nhân gấp yếu gối thì cái dịch từ trong khớp thì đi qua cái khuyết của cái sụn trên, cái vùng rách sụn trên đi ra ngoài khỏi cái sụn trên, gây cho bệnh nhân đau. Another thing that we can sometimes see in the medial collateral ligament proximally is that you get this large calcification that occurs in the proximal part of the collateral ligament. Đôi khi mình sẽ thấy có đóng vôi ở trên cái đầu gần của dây chằng bên trong. And it can have both calcified and liquefied components to it. Mình sẽ thấy được có là cái thành phần đóng vôi hoặc là thành phần hóa dịch ở cái đầu gần này. And this is a Pellegrini strident lesion, and it's very common. It's a secondary result to a tear within the collateral ligament. Đây là được đặt tên là cái hội chứng Pellegrini strident, là một cái tổn thương thứ phát xuất hiện sau cái tổn thương dây chằng bên trong. And the patients, when you examine these, they're very focally tender when you palpate that area. Và khi mình khám bệnh nhân thì sẽ có điểm đau cô trú ở ngay cái vùng này. So if we have a look around at the lateral compartment, once again, we have the lateral meniscus, the lateral collateral ligament, we have the iliotibial band, and rarely we get pathology of the popliteus tendon. Tiếp theo mình sẽ khảo sát qua ngoài thì để khảo sát cái sụn trên ngoài, dây chằng bên ngoài, kẽ đầu chày và hiếm khi cái bệnh lý của gân cơ khoeo. So once again, the lateral meniscus has got that normal triangular shaped appearance. Cũng như vậy, sụn trên ngoài cũng có cái hình thái là tam giác trên mặt cắt ngang. And the collateral ligament sits over the top of that. Dây chằng bên ngoài thì bao ngoài cái sụn trên này. So to examine the lateral compartment, once again, patient just laying on their back with their knee bent. Cũng như vậy, khi cho bệnh nhân khám gối, bệnh nhân nằm ngửa ra và cái gối gấp nhẹ. And you can see here the normal appearance of the lateral meniscus, this triangular echogenic shaped structure. Mình sẽ thấy cái hình ảnh của cái sụn trên hình tam giác có hồi âm ở đây. And then we have the collateral ligament sitting over the top of that. Thấy cái dây chằng bên ngoài bao quanh bao ở phía trên của cái sụn trên ngoài. So the lateral collateral ligament, it's extracapsular in nature. Bản chất thì dây chằng bên ngoài nó sẽ nằm ngoài bao khớp. And down here at the distal insertion, it actually has a conjoined insertion with fibers from the biceps femoris. Và nó phối hợp với cái đầu xa của cơ nhị đầu đùi bám vào cái đầu trên của xương chày. So when we're looking at this area, sometimes that can look quite thickened, but it's just because there's two fibers coming in at slightly different angles as well. Cho nên đôi khi mình sẽ thấy ở cái đầu bám vào xương chày của dây chằng bên ngoài, xương mát của dây chằng bên ngoài thì nó hơi dày là do cái chỗ hợp nhất với cái gân nhị đầu đùi. So this is the proximal aspect of the lateral collateral ligament. Once again, it's got a fairly broad footprint and then comes down sitting over the top of the meniscus. Đây là hình ảnh siêu âm đầu gần của cái dây chằng bên ngoài. So we have a look at the iliotibial band, and that's a dense fibrous band which actually starts up quite high on the hip and then inserts all the way down onto Gertie's tubercle.
Như trong giải chậu chày á, đây là một cái giải sợi dày bám từ vùng cao của háng và đến bám vào cái cổ sẹt đi của cái xương chày. And why this becomes important is that with knee flexion and extension, this iliotibial band actually flips across the lateral condyle of the femur. Cái dây chằng giải chậu chày này rất là quan trọng vì khi gối gấp duỗi thì nó sẽ giữ cái sự căng của các cơ. And because of that arrangement, this is a very common site for a frictional band pathology. Và đây là vị trí cũng thường xảy ra cái kích thích của giải chậu chày. So some of the common pathologies that we see in the lateral compartment, we have injuries to the collateral ligament, we have iliotibial band friction syndrome, we can have tendinosis just of the iliotibial band, and we can also see ganglia. Những bệnh lý khoa ngoài tập trung chủ yếu trên siêu âm thấy được tập trung chủ yếu vào tổn thương dây chằng bên ngoài, hội chứng giải chậu chày, viêm đậu xa giải chậu chày, gan thất mạch mát trên và bệnh lý thần kinh mát. So you can see here this is a strain or an injury to the proximal aspect of the lateral collateral ligament. So this is the proximal insertion, and you can see that it's quite thickened, it's heterogeneous, and it's lost that normal fibular pattern that you'd expect to see in a normal tendon. Đây là một cái tình trạng giãn của đầu gầm dây chằng bên ngoài, mình thấy là nó tăng đường kính, cái phản âm không có đồng nhất và nó mất cái cấu trúc sợi của cái dây chằng. We're also able to see lateral meniscal tears. So you can see that there's a little tear here, but just be wary that there's also the geniculate arteries and veins occur there as well. So if you're looking for tears in meniscus, just put the colour on, just to make sure it's not a little arterial vein. Để cái khảo sát của cái sụn trên ngoài thì mình đang sử dụng cái chế độ Doppler để đánh giá coi có cái hình ảnh của cái mạch máu lân cận hay không. This is a ganglia arising from the posterior tibia fibula joint of the knee. Ở đây là hình ảnh của cái nang khớp thề mắt trên kháng từ mặt sau. And the reason we were investigating this patient is that they wanted us to instill a cortisone injection into this area. So this is the MR of the same thing. So once again, we've got 19 millimeters, but just by coming from this approach, the ultrasound was able to see that quite nicely. Đây là cái hình ảnh của cái nang khớp thề mắt trên là tương ứng với cái bệnh nhân siêu âm nãy. So this is the distal iliotibial band coming down over the top of the lateral femoral condyle. Ở đây là cái đầu tận ở dưới của giải chậu chày nơi bám vào cổ sẹt đi của xương chày. So iliotibial band syndrome is also known as runner's knee. Cái hội chứng giải chậu chày cũng được biết được thấy ở những cái bệnh nhân, ở những cái vận động viên chạy bộ. So it's very common in running athletes, and because of that flicking of the distal band over the femur, it's also very common in cyclists. Những vận động viên chạy bộ thì mình sẽ có những cái cảm giác đau ở cái vùng này. So coming down a little bit further, you can see this is the normal iliotibial band, and deep to it we've got this fluid-filled bursa. Đây là một ca bệnh lý, thấy cái giải chậu chày nơi đầu gắn vào cái đầu chày thì nó có dịch bao quanh. And once again, put colour on just to see if there's any hyperemia. So in this case, there was not. Mình không thấy có tình trạng tăng sinh mạch máu thì khẳng định đây là cái bao bọc dịch ở cạnh giải chậu chày. And using dynamic imaging, we were able to actually compress that bursa as well. So that's just by gently pushing on over that bursa. These patients generally are able to put their finger right on the spot of where they're sore as well. Khi mình yêu cầu bệnh nhân chỉ đâu là điểm đâu rồi mình kết hợp khảo sát động thì đè ép và thấy cái bao bọc dịch nó xẹp xuống, nó thay đổi cái hình thái là xác định đó là bao bọc dịch. So moving around to the posterior compartment, we can once again break this up into zones. So we've got the medial zone, the central zone, and the lateral zone. Để khảo sát khoang sau thì mình sẽ chia thành vùng trong, vùng trung tâm và vùng ngoài. And each one of those have got their own pathology that can occur in that zone. Mỗi cái vùng thì nó có những cái cấu trúc riêng.
As you can see, it's quite a complex area once we start adding in the neurovascular junctions or neurovascular bundles as well. Mình cũng khảo sát luôn cái bó mạch khoeo rồi thần kinh. So to look at the posterior area, I just get the patient to slightly roll on their side, and then we just approach it more so from the medial aspect. Most of the pathology is going to be in the medial zone and the central zone. Mình sẽ yêu cầu bệnh nhân hơi nghiêng qua phía bên phải hoặc bên trái, khảo sát cái gối đó và cái gối ngửa ra một chút. Mình sẽ khảo sát với cái vùng bên trong của gối. And the things that we can expect to see in the posterior compartment are Baker's cysts, ganglia, aneurysms of the popliteal artery, and also popliteal entrapments. Những bệnh lý thường gặp ở khoang sau như là nang Baker, nang ngoài khớp, có phình động mạch khoeo và hội chứng chèn ép động mạch khoeo. So Baker's cysts are very common in the knee. Nang Baker thì rất thường gặp ở gối. They can be either simple in nature with just clear fluid, or they can have quite a bit of debris within them. Nó có thể thể hiện như là một cái bệnh nang đơn giản, cái dịch trong, hoặc là có những cái mảnh chất mảnh mô ở bên trong nang này. And essentially this area acts as a little pressure release valve for any pathology that is occurring within the knee joint. So sometimes the fluid can get out of the knee into the Baker's cyst, but generally it doesn't always go the other way. Cái dịch khớp đó, nó thông vào cho bao nang Baker, cho nên là khi mình cái dịch nó đi ra ngoài nang Baker rồi thì nó sẽ không có hồi lưu lại trong khớp nữa. And with these Baker's cysts, they can get quite large. So you can see this one here is about 6.2 centimeters in size. Ở đây là một cái nang Baker là kích thước là 6 cm. And it's very common for them to rupture. And when they rupture, they present very similarly to someone who has a DVT. Nếu như cái nang này nó vỡ ra thì bệnh nhân rất dễ bị bệnh nhân có triệu chứng giống như là huyết khối tĩnh mạch sâu. And the reason for that is that the pH of this fluid within the Baker's cyst is different to the muscle. So when this fluid comes in contact with the muscle actually undergoes a myositis. So that is why it becomes so sore. Tại vì cái dịch ở trong cái nang Baker này nó không có giống như là cái cơ, cho nên thể kích thích để viêm cái cơ đó. Khi mà nó vỡ. So if we have a look at the knee joint itself, like any other joint, it's quite susceptible to synovitis. In the setting of trauma, we can have lipohemoarthrosis. It can have loose bodies. We can see meniscal cysts and also gout. Những bệnh lý khớp thường gặp đó là viêm bao hoạt dịch, có tràn mỡ và tràn máu trong khớp, nhập sạn khớp, nang sụn trên và bệnh thống phong. So this is the patient. You can see here, this is the suprapatellar recess, and there's these calcified areas within that. Ở đây là ngách trên bánh chè, mình thấy những cái sạn khớp nằm bên trong cái dịch này. There's no hyperemia associated with that, so it could be an old synovitis. Nó có thể cái trường hợp này là không có tăng sinh mạch máu, và nó có thể là cái trường hợp mà viêm cũ của cái bao hoạt dịch. But when we apply dynamic structures, we can actually see that these were all moving independently. So these are actually loose bodies within the knee joint itself. Khi mà mình làm rộng thì mình thấy cái này nó di chuyển ở bên trong. As I said earlier, you see a lot more gout in Vietnam than what we do in Australia. But there's the 3 stages to gout. Bệnh lý thống phong thường gặp ở Việt Nam thì có 3 giai đoạn của bệnh. And as I said earlier, we rely on the double contour sign. We can see bony erosions and tophi. And as I said earlier, in Australia, we normally do a lot of joint aspirations and send that off to pathology to see if there's any crystals. Cái dấu hiệu của siêu âm thì thấy là dấu bờ đôi, dấu hệ xương, có tophi, nó tophi và hướng dẫn chọc hút khớp. Thì ông nói là ở Australia cũng là rất là nhiều cái chọc hút khớp này gửi đi về xét nghiệm.
để tìm những cái tinh thể gao. So this was an interesting case that I had only last week, and it's a patient who presented with a very painful, red, hot prepatellar bursa. Bệnh nhân này đến đó là vì có cái vùng đỏ đau ở vùng trước xương bánh chè. This patient was a pilot, and he was doing some flight simulation in a simulator, and he knelt down on the ground. And when he had no injury apart from that. Ông kể là bệnh nhân khai là bệnh nhân có té gấp gối. But overnight he experienced extreme pain over the prepatellar bursa. Và sau đó là ông có cái triệu chứng là đau ở vùng trước bánh chè. So he was presented to us for an injection into the prepatellar bursa just for symptom control. Sau đó ông được tiêm vào vùng trước bánh chè để giảm đau. But as you can see, đến để với mục đích là muốn tiêm vào cái vùng trước bánh chè để giảm đau. Sorry. But as you can see, there's quite a bit of edema within the prepatellar bursa, but there's no discrete fluid collections there. Mình thấy là có cái phù nề của cái mô dưới da trước bánh chè nhưng mà không phải là tụ dịch. And you can see here that the subdermal thickness just underneath the skin is quite thickened. Mình thấy cái phù cái phần dưới bì của cái vùng trước bánh chè. And clinically, the knee was very hot to touch. Cái vùng gối này rất là khi mà sờ thấy rất là nóng. So I had a look, and there was this little, what I thought was a little exophytic or enthesophyte just at the patellar tendon insertion. Mình thấy có một cái gai xương ở nơi bán của dây chằng bánh chè. And when I put color Doppler on, it was very hot. Khi sử dụng mốt Doppler thì thấy là tăng sinh mạch máu rất nhiều nơi cái vùng mà nóng. And in the transverse plane, you can see that there's this sort of speckledy appearance to it as well. Và trên là phẳng cách ngang mình thấy những cái dấu đốm tấm vậy. So in light of it being hot, red and very painful, we did not do the cortisone injection for fear that it was either infective, and we suggested that the patient have some antibiotics. Trong cái trường hợp như vậy, bệnh nhân bị sưng nóng đỡ đau như vậy thì sẽ không có tiêm cái kháng viêm vào trong vì là ông nghi ngờ có một cái nhiễm trùng, cho nên là gợi ý xài kháng sinh. But after a few days on the antibiotics, the patient returned because their symptoms had not improved. Sau vài ngày kháng sinh thì bệnh nhân quay lại vì triệu chứng nó không có thuyên giảm. So they had an MRI on that occasion. Sau đó bệnh nhân được đề nghị làm MRI. And you can see here the MR shows a cortical defect within the patellar tendon. Và thấy được rằng là có một cái khuyết vỏ xương ngay giữa xương bánh chè. So minor erosion, and you can see here that there's bony changes, very bright or brighter signal within the patellar tendon itself. Và có cái phù xương diện rộng xung quanh cái vỏ xương tổn thương này. So in conclusion, because we had ruled out infection, we suggested that this might be an unusual appearance of gout in the patient. The patient then went to have some blood tests done, and the bloods came back normal. Thì ông nghĩ đây là cái dạng không có thường gặp của gout và cho đi làm xét nghiệm máu đều bình thường. So the patient then ended up going to see a knee specialist, an orthopedic specialist. He agreed that it was most likely gout, but to this point we still haven't got a clear diagnosis if that was gout. But this could easily be quite an unusual presentation for a gout. Vì vậy trong cái chuyên gia xương khớp thì cái chuyên gia xương khớp này cũng đồng ý là có thể là một cái dạng của bệnh gout. Và cái ca này chưa có một cái chẩn đoán rõ ràng, có thể nó là bệnh gout. So unfortunately, I don't have much experience in gout imaging, and when I do have a patient, it's a difficult one. It's not a classical one, so it was quite difficult to figure out. Thì ông không có nhiều kinh nghiệm về cái bệnh gout nên là ca khó. This patient presented with pins and needles going down the lateral aspect of their calf. Paresthesia down the calf. Ở đây là một bệnh nhân đến với một cái khối ở phía sau cẳng chân.
And when I had a look in the posterior fossa, there was this hypoechoic mass within the nerve. Sau đó tôi siêu âm thì thấy có một khối phản âm kém ở quanh cái dây thần kinh. And you can see that there's normal nerve fibers there, and then it comes up, expands, and then there's normal nerve fibers more distantly. Trước cái khối này là dây thần kinh bình thường, sau khối này là hình ảnh dây thần kinh bình thường. So we concluded that this was a neuroma within the tibial nerve. Và kết luận là đây là một cái u thần kinh của thần kinh mát. So once again, it's not always ganglia and whatnot. We do see some neuromas and neural pathology as well. Ngoài cái ganglia đó, những cái nang hoạt dịch đó, chúng ta còn có thể thấy những cái u dây thần kinh đi cùng này. Another thing that we have been looking at, particularly in athletic patients who present with leg pain after exercise, is popliteal entrapment. Cái bệnh lý mà chúng ta hay gặp ở những cái vận động viên mà xuất hiện đau sau khi mà họ vận động là cái bệnh lý vảy động mạch khoeo. So these popliteal entrapment can be separated into either structural or functional popliteal entrapment. Mình sẽ phân biệt được là cái chèn ép này là cơ học hay là chức năng. And with anatomical popliteal entrapment, it can be that the artery and the vein have an abnormal course as they go through the gastroc muscles. Đây là ảnh minh họa những cái chèn ép do giải phẫu các dạng khác nhau của mạch khoeo. Những cái bất thường của cái động mạch và tĩnh mạch khoeo khi nó đi qua cơ bụng chân. So typically these are younger, fit, athletic patients who experience leg pain when exercising. Đối với những vận động viên trẻ tuổi thì có những triệu chứng đau khi mà người ta vận động với thể thao đó. So on ultrasound, we're actually able to watch this artery, and then by getting them to strain, we're actually able to see if there's any change in the caliber or if that actually occludes the vessel when they do functional load. Thì ông sẽ khảo sát cái mạch máu khi mà ông làm những cái vận động chức năng. So to test for this, all we do is just get the patient to stand on their tippy toes while we're scanning in the popliteal fossa. Sẽ khám máu khi bệnh nhân làm cái tư thế mọi người làm. And once again, if you've got the patient in the rest and then they go up on their tippy toes, you can actually get occlusion of the artery, and then when they come down off their tippy toes, that blood is restored. Chúng ta sẽ thấy cái phổi động mạch bình thường, rồi sau đó nó bị mất đi khi mình làm nghiệm pháp và sau đó nó hồi phục lại. So this is just another case. You can see it was a normal flow, and then the patient's on the tippy toes, and then they come back down. So normal up on their tippy toes, and then back down. So generally, this is due to hypertrophy of the medial gastroc or the proximal head of the medial gastroc muscle. Thì ông nói lại một lần nữa là cái động mạch đang bình thường khi làm nghiệm pháp thì nó sẽ bị hẹp lại, và sau đó khi hết thì nó trở lại bình thường. Thông thường nó sẽ là do phì đại của cái cơ bụng chân. And once again, just in transverse, so you can see the artery completely disappears when she goes up onto her toes. Tương tự như vậy, thấy trên mặt cắt ngang. Because of the thickening up of this muscle compressing against the posterior condyle. Do cái phì đại của cái cơ ép vào. Okay, and thank you.